Hello nha. Ôi, hôm nay mình xin hướng dẫn các bạn gặp chiếc máy bay phiên bản 44 này. Ok, đầu tiên các bạn gặp đây nha. Các bạn gặp cái này vào cho mình, gặp cái này cho nó cân bằng nha. Ok nè, cân bằng, gặp cho cân bằng nha. Không cân bằng thì chết móc đó. Ok, tiếp theo gập xuống như này, gập xuống rồi. Các bạn thấy cái đường dấu không? Các bạn lấy cái đầu tiên các bạn gập xuống bằng cái đường dấu nha, gập xuống bằng đường dấu nha. Đây, các bạn gập xuống bằng đường dấu. Các bạn chờ mình một tí nha. Đây, gập xuống bằng đường dấu này, sau đó các bạn gập chéo cho mình nha. Đây, chéo. Đây này, các bạn để như này đây này. Gập. Các bạn nhìn thấy chứ? Ok, gập chéo nha. Chéo làm sao cho hai bên gần nhau và chồng khít với nhau. Rồi, các bạn xuống đó. Các bạn thấy một cái đường dấu ở đây này. Đây này, các bạn xuống nhé, các bạn thấy một cái đường dấu. Đây này, các bạn gập xuống, các bạn thấy đường dấu, các bạn quay đằng sau cho mình. Sau đó các bạn gập cái này lên. Đó, gập lên. Đây, rồi xem này. Đó, gập đúng bằng cái đường dấu nha. Không được sai đường dấu ra đó. Mình đang gập đúng bằng đường dấu đấy các bạn. Mình quay có hơi lỗi kỹ thuật một tí nha, các bạn thông cảm. Ok, con ghê. Nó chéo rồi các bạn này. Một số rồi này. Gập bằng đường dấu nha. Đây này, gập bằng đường dấu. Ok, con ghê. Không được đợi như này nha. Cỡ xuống, cỡ lên. Nó hơi lỗi kỹ thuật các bạn. Ok nha, các bạn gập xuống rồi này này. Rồi sau đó các bạn gập lên, các bạn nhìn thấy một cái đường dấu đúng không? Gập theo đúng cái đường dấu đó nghe, sẽ thành như này đúng không? Các bạn sẽ gấp vào này. Đó, ấn cái này xuống nha. Ok, con tê như này đúng không? Các bạn sẽ phải kéo cái này xuống, đừng làm rách nha, kéo xuống bằng đúng, và sau đó làm tương tự với phần bên tiếp theo. Sau đó các bạn gập như này này. Đây này, các bạn gập như này này. Đây, và làm tương tự với phần bên kia nha. Ok, đây các bạn được hai phần như này rồi này. Các bạn bỏ ra nha, bỏ ra đúng cái phần kia kìa, bỏ ra. Các bạn gấp, sau đó các bạn sẽ để ấn cái này vào này, ấn này vào cho làm sao cho cái này nó bằng một cái này nha. Các bạn nhìn thấy không? Đó, làm tiếp theo với phần tương tự nha, làm tương tự với phần bên kia. Ok nha, mình sẽ làm tiếp nha. Nào,
nó hơi lỗi kỹ thuật một tí nha. Mình không có người quen nên mình phải để ở ghế nên nó mới lỗi kỹ thuật nha. Ok các bạn, sau khi bạn làm những chỗ này rồi này, sau đó mình xin lỗi nha, mình nhập rồi này, làm như này rồi này, gập làm như này nhá, gập vào đây, gập như này, sau đó các bạn gập như này nhá, như này, sau đó để vào đây này, để các bạn bỏ cái này ra, các bạn để vào, sau đó làm tiếp theo cái phần tương tự nha, tương tự với phần bên kia đây. Rồi ok, các bạn được như này rồi đúng không? Các bạn sẽ gập nó, các bạn gập vào như này rồi nha, bạn gập và sau đó các bạn bỏ ra như thế này. Ok nha, bạn phải gập cái đường này nó to ra nha, gập đường này nó to ra nha, mà cái đầu này phải nhọn. Ok nhá, nó phải nhọn nha. Rồi ok con tê được như này rồi đúng không? Sau đó các bạn bỏ ra này, các bạn lấy một, các bạn bỏ ra nha, các bạn lấy một cái đường gì đó gập cho mình đây, các bạn đưa nha, đưa các bạn phải làm này. Ok rồi, đến đây là hết video rồi, chúc các bạn thành công.